Hello, chào các bạn. Khi mang thai hoặc là trong giai đoạn cho con bú, phụ nữ chúng ta thường chú ý rất nhiều đến vấn đề dinh dưỡng và thức ăn, vì các chất hấp thu vào cơ thể đều có thể gây ảnh hưởng đến thai nhi. Tuy nhiên, các bạn cũng đừng lơ là với mỹ phẩm nhé, bởi vì các thành phần mỹ phẩm có thể thông qua da hay niêm mạc mắt, môi để xâm nhập vào cơ thể. Trong clip ngày hôm nay, với hơn 11 năm kinh nghiệm làm nghiên cứu và phát minh mỹ phẩm tại Nhật và Mỹ, Châu muốn chia sẻ cùng các bạn chi tiết về các thành phần mỹ phẩm nên tránh sử dụng trong giai đoạn mang thai và cho con bú. Các bạn hãy cùng Châu tìm hiểu cách để nhận biết sự độc hại ẩn trong một lọ mỹ phẩm mà bên ngoài nhìn mỹ miều như thế này đây. Các bạn có biết không, theo kết quả của một cuộc điều tra tại Anh, thì nguy cơ sinh quái thai ở những mẹ bầu luôn trang điểm đậm hàng ngày sẽ cao gấp 1,25 lần so với những người mà bình thường trang điểm nhẹ hoặc là không trang điểm. Dĩ nhiên không chỉ có mỹ phẩm trang điểm đâu, mà cả mỹ phẩm dưỡng da, mỹ phẩm tắm gội, vân vân. Chúng đều có thể luôn tiềm ẩn nguy cơ dành cho mẹ và bé khi mà chúng có chứa các thành phần hóa học. Và trước tiên, tôi muốn nhấn mạnh là chúng ta nên gọi là thành phần mỹ phẩm cần tránh, thì đúng hơn là loại mỹ phẩm cần tránh. Bởi vì có một số những bài viết, những chia sẻ đề cập đến việc là bạn nên tránh các loại mỹ phẩm, ví dụ như mỹ phẩm trang điểm, mỹ phẩm dưỡng trắng, mỹ phẩm trị mụn chống lão hóa hay là nước hoa vân vân khi mà bạn mang thai, nhưng mà lại không nêu rõ vì sao. Thực ra chúng ta không nên và không thể nào chụp mũ hết tất cả các loại mỹ phẩm được, bởi vì không phải cứ mỹ phẩm trang điểm hay là dưỡng trắng hay là trị mụn hay là nước hoa thì không thể dùng cho bà bầu. Không phải như vậy. Vấn đề là cái lọ mỹ phẩm đó nó có chứa thành phần gì trong đó. Và các bạn cần phải biết cách nhìn thấy sự độc hại ẩn trong một lọ mỹ phẩm. Tuy bên ngoài nhìn rất là mỹ miều, nhưng mà chỉ cần đọc bảng thành phần mỹ phẩm thôi thì nó sẽ lộ rõ hết bản chất. Các thành phần mỹ phẩm mà mẹ bầu cần tránh là các loại sẽ gây ra hai ảnh hưởng xấu tiêu biểu là: thứ nhất là nó gây ảnh hưởng đến thai nhi, ví dụ như dị tật, chậm phát triển. Thứ nhì đó là nó gây ảnh hưởng đến người mẹ, ví dụ như là gây rối loạn thai, kích ứng da, vân vân. Thì có rất nhiều những thành phần mỹ phẩm như thế, nhưng mà những thành phần mà tôi chuẩn bị chia sẻ với các bạn là những thành phần phổ biến nhất, thường xuất hiện trong mỹ phẩm đại trà trên thị trường. Các bạn hãy lưu ý xem kỹ bảng thành phần trước khi quyết định sử dụng mỹ phẩm. Và nếu như các bạn không chắc chắn rằng mỹ phẩm này có dùng được cho phụ nữ mang thai hay không, thì các bạn hãy tham khảo ý kiến của bác sĩ phụ khoa hoặc là các chuyên gia khoa học mà các bạn tin tưởng. Không nên nghe theo lời của người bán hàng hay là review tại các trang báo mạng hoặc là các blog chia sẻ cá nhân hoặc là lên các group để hỏi có dùng được hay không, bởi vì việc thiếu kiến thức chuyên môn sẽ gây hại đến sức khỏe của mẹ và bé. Retinol, còn có tên thông dụng là vitamin A, thường được sử dụng trong các loại mỹ phẩm trị mụn và chống lão hóa. Retinoin hay là isotretinoin thì là dẫn xuất của retinol và thường được sử dụng trong dược phẩm nhiều hơn. Retinol là một thành phần làm đẹp rất tuyệt vời và điều đó thì không ai có thể phủ nhận được cả. Hydroquinone là thành phần được sử dụng trong mỹ phẩm làm trắng da. Trước đây thì hydroquinone từng bị cấm sử dụng trong ngành mỹ phẩm tại Nhật Bản vì có các nghiên cứu chứng minh rằng thành phần này có thể gây ra bệnh bạch biến, tức là làm cho da bị trắng bệch theo kiểu bệnh. Gần đây thì hydroquinone được cho phép sử dụng trở lại với quy định khắt khe hơn về hàm lượng sử dụng là phải dưới 4%. Tuy nhiên, cho dù là ở nồng độ thấp ở mức gọi là không gây ảnh hưởng đối với da đi nữa, thì thành phần này vẫn có độc tính đối với thai nhi, và đặc biệt là lượng hấp thu qua cơ thể của nó rất cao, từ 25 đến 35% theo các nghiên cứu khoa học. Vì vậy khi có thai chúng ta hoàn toàn không nên sử dụng hydroquinone. Liên quan đến mỹ phẩm dưỡng trắng, nếu không phải là các loại dưỡng trắng sử dụng thành phần thiên nhiên, an toàn, thì về cơ bản là chúng ta không nên sử dụng các loại mỹ phẩm dùng chất tẩy trắng tổng hợp, chất kích thích trắng nhanh hoặc là các phương pháp tắm trắng, tẩy trắng. Các loại này hoặc là nó sẽ chứa các thành phần không an toàn đối với thai nhi, hoặc là nó sẽ chứa cả thành phần độc hại cho cả người bình thường chứ không phải chỉ mẹ bầu. Các bạn có thể tìm hiểu thêm về hydroquinone và các thành phần dưỡng trắng mà Châu đã từng chia sẻ qua blog hoặc là qua kênh YouTube này.
Paraben hay phenolip là tên gọi của một nhóm chất bảo quản được sử dụng rất phổ biến trong mỹ phẩm, cả dưỡng da lẫn trang điểm lẫn dưỡng thể. Các nghiên cứu khoa học đã cho thấy rằng parabens có ảnh hưởng xấu đến sự phát triển của thai nhi. Ngoài ra cũng có nghiên cứu cho thấy là trẻ sơ sinh, trẻ khi mà sinh ra thì sẽ có khuynh hướng bị các bệnh như là béo phì và dễ bị bệnh tật. Paraben cũng nằm trong vòng nghi vấn là một trong các tác nhân gây ung thư. Vì vậy khi mang thai các bạn nhất thiết hãy tránh xa mỹ phẩm chứa parabens. Nếu các bạn cần tìm một loại mỹ phẩm mà hoàn toàn không chứa paraben thì các bạn có thể tham khảo loại mà Châu đang sử dụng. Đó là Châu đang sử dụng mỹ phẩm của thương hiệu Dr. SC. Đây là thương hiệu hoàn toàn không sử dụng bất cứ một loại chất bảo quản paraben nào trong tất cả các sản phẩm của mình. Các bạn khi nghe BHA thì từng hỏi Châu là có phải BHA này là thành phần dùng để trị mụn hay không? Thì xin thưa không phải. BHA là butylated hydroxyanisole và BHT là butylated hydroxytoluene. Đây là nhóm các chất bảo quản phổ biến được dùng trong mỹ phẩm và thực phẩm. Tuy nhiên các nghiên cứu chỉ ra rằng các chất này có thể liên quan đến ung thư, rối loạn hormone hoặc gây kích ứng da và hoàn toàn không thích hợp sử dụng cho mẹ bầu hoặc mẹ đang cho con bú. Phthalate là hóa chất gây rối loạn nội tiết. Ngày càng có nhiều các nghiên cứu khoa học cho thấy ảnh hưởng tiêu cực của phthalate đối với sức khỏe sinh sản, như gây dị tật và gây bệnh ở thai nhi. Và điều đáng lưu ý nhất chính là mỹ phẩm lại nằm trong top những nguyên nhân khiến cho bạn tiếp xúc với phthalate nhiều nhất. Lý do là bởi vì mỹ phẩm có mùi thơm hầu hết sử dụng hương liệu hóa học còn gọi là fragrance, mà fragrance thì có chứa phthalate. Hương liệu hóa học fragrance cũng là một chất mà các bạn cần phải tránh khi mang thai và cho con bú. Châu sẽ đề cập ở một kế tiếp. Hương liệu tổng hợp hóa học còn gọi là fragrance hay là perfume được sử dụng rất nhiều trong mỹ phẩm, bao gồm cả từ dưỡng da đến trang điểm, dưỡng tóc, dưỡng thể, tắm gội vân vân. Và đặc biệt là nó được sử dụng với nồng độ rất cao trong nước hoa. Hương liệu hóa học thực chất mang tiếng là một thành phần trong lọ mỹ phẩm, nhưng thực chất nó là một hỗn hợp cấu tạo từ rất nhiều những hóa chất khác nhau trong đó. Tuy là khi sử dụng nó sẽ tạo ra được sự hấp dẫn cho sản phẩm, nhưng mà các hóa chất chứa trong hương liệu hóa học lại có thể gây ảnh hưởng xấu đến thai nhi, cũng như nó có thể gây ảnh hưởng đến khả năng sinh sản và việc tiết sữa mẹ sau khi sinh. Ví dụ như hợp chất mà Châu vừa mới đề cập ở phía trên, đó là phthalate, cũng là một chất cấu thành nên hương liệu hóa học. Ngoài ra một số các cái hợp chất thơm khác trong hương liệu hóa học khi tiếp xúc với tia tử ngoại trong ánh nắng cũng sẽ tạo ra độc tố có thể gây dị dạng thai nhi. Nói chung là khi mà các bạn mang thai thì chúng ta cần tránh các loại mỹ phẩm có sử dụng hương liệu hóa học. Tương tự như hương thơm nhân tạo thì màu hóa học cũng được sử dụng rất phổ biến trong mỹ phẩm, cả dưỡng da lẫn trang điểm, lẫn các sản phẩm vệ sinh tẩy rửa. Màu hóa học cũng gây ảnh hưởng xấu đến thai nhi. Màu hóa học thường được dùng nhiều nhất trong mỹ phẩm trang điểm, và điều đáng chú ý là một loại sản phẩm mà chị em chúng ta thường rất là khó cưỡng lại được, đó chính là son môi, lại là sản phẩm được phối màu hóa học với nồng độ cao ngất ngưỡng, cho dù đó là son thỏi hay son gloss, son tinh hay là bất cứ một loại son nào đi nữa. Để tìm hiểu sâu hơn về màu hóa học thì Châu sẽ chia sẻ với các bạn trong clip sắp tới, đó là tác hại tiềm ẩn từ màu hóa học và cách nhận biết màu hóa học trong mỹ phẩm. Formaldehyde là một chất gây ung thư, và với mẹ bầu nó có thể gây sảy thai và nhiều biến chứng khác. Trong tiếng Việt chúng ta thường gọi nó là phốc môn. Chắc các bạn không còn xa lạ với cụm từ phốc môn nữa, bởi vì bánh phở có chứa phốc môn độc hại đã từng một thời rầm rộ trên khắp các mặt báo tại Việt Nam. Quá nhiều người biết đến tác hại tiêu cực của phốc môn rồi, cho nên thật ra formaldehyde bây giờ hiếm khi nào được sử dụng như chất bảo quản trong mỹ phẩm hay là trong sản phẩm chăm sóc cá nhân nữa. Nên bạn cũng khó mà tìm thấy cụm từ formaldehyde ở trên mỹ phẩm nữa. Tuy nhiên, có những loại hóa chất tuy không phải là formaldehyde nhưng nó lại trực tiếp tạo ra formaldehyde, và nó đang được sử dụng trong mỹ phẩm. Nó có thể gây ra những ảnh hưởng nguy hiểm tương tự như formaldehyde. Các bạn đã thấy cái nguy cơ tiềm ẩn từ việc sử dụng mỹ phẩm công nghiệp mà có chứa các thành phần hóa học chưa? Tuy là nó không trực tiếp chứa formaldehyde, nó vẫn có thể tạo ra formaldehyde và gây ra những tác hại nguy hiểm cho cơ thể. Các thành phần chống nắng giúp bảo vệ da bạn khỏi các tác hại của tia tử ngoại, và đó là những tác động vô cùng tích cực và quan trọng của kem chống nắng mà chúng ta cần
Tuy nhiên các bạn cũng phải lưu ý là kem chống nắng theo cơ chế hóa học thì các thành phần chống nắng đó có thể gây ra những ảnh hưởng tiêu cực đến sức khỏe rất đáng lưu ý. Đặc biệt như là thành phần oxybenzone, nó đã được chứng minh là một hóa chất gây rối loạn nội tiết. Nó có thể gây ra các rối loạn hormone và để lại thương tật vĩnh viễn cho mẹ và bé. Thậm chí nó cũng có thể gây ra những bệnh liên quan đến thần kinh như là chứng bệnh mất trí nhớ, Alzheimer. Các chất chống nắng hóa học phổ biến khác mà vừa liệt kê lúc nãy mà các bạn cũng là những chất chống nắng rất thường gặp trong mỹ phẩm chống nắng theo cơ chế hóa học. Nó cũng gây ra các triệu chứng rối loạn nội tiết nguy hiểm, ảnh hưởng đến sức khỏe của mẹ bầu. Thêm vào đó, các thành phần như là oxybenzone hoặc là octinosat hiện nay còn đang bị chú ý hơn bởi vì nó vừa bị cấm sử dụng tại bang Hawaii ở Mỹ từ tháng 1 năm 2021 do các ảnh hưởng nghiêm trọng của nó đến môi trường biển. Nó gây tổn thương DNA và có thể gây hủy diệt các tầng san hô. MeDT này là các hợp chất ethanolamine. Nó đóng vai trò như là chất tạo bọt, chất tẩy rửa, chất điều chỉnh pH. Chính vì vậy mà nó thường xuất hiện rất phổ biến trong các loại mỹ phẩm tẩy rửa, ví dụ như là sữa rửa mặt, sữa tắm, dầu gội và dĩ nhiên là cả trong sản phẩm dưỡng da nữa, với vai trò là chất điều chỉnh pH. Các hợp chất này tuy nhiên có thể gây kích ứng da, phá hủy hormone và có thể gây độc cho da. Ngoài ra, có các nghiên cứu cũng chứng minh rằng các hợp chất MeDT này có thể phản ứng với các hợp chất hóa học khác, ví dụ như là các chất tẩy rửa hóa học, thành phần tẩy rửa SLS, các bạn có lẽ đã từng nghe Châu nhắc đến, đó là sodium lauryl sulfate hoặc là sodium laureth sulfate. Nó có thể kết hợp với SLS để sinh ra hợp chất gây ung thư gọi là nitrosamine. Do đó, chúng ta cần tránh các loại mỹ phẩm có chứa MeDT trong giai đoạn cho con bú và mang thai. Có lẽ các bạn cũng từng nghe về tác hại của muối nhôm trong sản phẩm khử mùi. Ammonium chloride hexahydrate là một trong các loại muối nhôm vô cùng phổ biến được sử dụng trong các sản phẩm khử mùi, cả dạng lăn, dạng xịt hay là bất cứ một dạng nào khác. Thành phần này có thể tích tụ trong cơ thể gây ra bệnh thiếu máu, chứng mệt mỏi, các bệnh về xương và nhiều nguy cơ khác nữa. Thành phần này cũng bị FDA khuyến cáo là gây ra nguy hiểm tiềm tàng cho thai nhi. Do đó, chúng ta cần phải tránh sử dụng các loại mỹ phẩm hoặc là lăn khử mùi có chứa muối nhôm. Bột phấn talc là một loại thành phần mà Châu nghĩ là còn ít người biết đến những nguy hiểm tiềm tàng của nó. Điều đáng lưu ý ở đây là talc này là một thành phần thiên nhiên, nó là một loại bột khoáng được tìm thấy trong tự nhiên. Nhưng nó cũng là một loại thành phần thiên nhiên ngoại lệ bởi vì là thành phần thiên nhiên gây hại. Talc là dạng bột cho nên là nó được sử dụng trong tất cả các sản phẩm dạng bột, ví dụ như phấn nền, phấn phủ, má hồng, phấn bóng mắt, phấn rơm cho baby, hoặc các sản phẩm có chứa bột, ví dụ như là các sản phẩm khử mùi hoặc là body lotion. Tuy mang danh là thành phần thiên nhiên nhưng mà bột phấn talc này thường được tìm thấy gần asbestos và nó rất dễ lẫn cái tạp chất tên là asbestos này. Đây là một loại chất gây ra ung thư phổi và ung thư mô. Do đó, rất nhiều mỹ phẩm trôi nổi trên thị trường sử dụng talc không tinh lọc kỹ, thường lẫn cái tạp chất asbestos này và nó sẽ gây nguy hiểm cho sức khỏe của người tiêu dùng. Không những vậy, ngay cả khi được qua tinh lọc kỹ thì nhiều nghiên cứu gần đây cũng cho thấy rằng bột phấn talc này có liên quan đến ung thư buồng trứng. Và một nghiên cứu mới nhất vào tháng 5 năm 2016 cho thấy 63% phụ nữ bị ung thư buồng trứng đã từng sử dụng qua các sản phẩm có chứa nguyên liệu là bột phấn talc. Talc còn có nghi vấn là nó liên quan đến nhiều loại ung thư khác như ung thư phổi và ung thư bao tử. Do đó, đây là thành phần mà chúng ta nhất thiết nên tránh và đặc biệt là các mẹ bầu cho con bú cần phải tránh. Triclosan là một hợp chất sát khuẩn và chống vi sinh rất mạnh. Triclosan hiện nay thường được sử dụng rất phổ biến trong nhiều loại kem đánh răng, đặc biệt là kem đánh răng, xà phòng, cạo râu và cả trong sản phẩm khử mùi nữa. Nhưng mà có lẽ rất ít người tiêu dùng biết rằng triclosan này cũng chính là hợp chất được sử dụng trong thuốc trừ sâu. Triclosan có thể gây ra những tác hại nguy hiểm cho hệ sinh sản, tổn hại gan và cả tổn hại hệ hô hấp của con người. Ngoài ra cũng có những nghiên cứu chứng minh sự liên hệ giữa triclosan với ung thư.
Do đó chúng ta hãy tránh xa hợp chất triclosan, càng nhiều càng tốt, và đặc biệt là mẹ bầu cho con bú hãy tránh xa hợp chất này. Trên bảng thành phần của một lọ sơn móng tay, các bạn sẽ thấy các thành phần này xuất hiện với những tên gọi như là acetone, toluene, hoặc là dibutyl hydroxytoluene, hoặc là butylated hydroxytoluene, hoặc là ethyl acetate, hoặc là butyl acetate, và còn nhiều loại hợp chất khác nữa. Đây là các dung môi hữu cơ được sử dụng rất phổ biến trong các sản phẩm sơn móng tay và tẩy móng tay. Các thành phần này được cho là ảnh hưởng xấu đến thai nhi. Ngoài ra nó cũng là mầm móng của ung thư. Do đó việc hít nhiều các cái thành phần này trong một thời gian dài có thể gây ra những ảnh hưởng tiêu cực cho sức khỏe, cho dù đó là người khỏe mạnh. Một lọ sơn móng tay có thể sử dụng hàng chục loại dung môi hóa học khác nhau, và chúng bốc hơi rất là nhanh. Đó là lý do tại sao khi các bạn sơn móng tay thì cái dung môi đó nó bốc hơi biến mất đi, và cái móng tay nó được khô lại, nó săn lại. Nên chắc chắn là với cái sự bốc hơi đó thì các bạn sẽ phải hít phải những cái dung môi này dù nhiều dù ít. Do đó sơn móng tay là cái loại sản phẩm mà các bạn nhất thiết phải tránh khi đang mang thai và cho con bú, và cũng nên hạn chế sử dụng sơn móng tay ở trong phòng kín, không có lưu thông khí, cho dù bạn là người khỏe mạnh đi chăng nữa. Trên bảng thành phần các bạn sẽ thấy những thành phần này xuất hiện với tên gọi là mineral oil, petroleum jelly hoặc là petrolatum. Mineral oil tức là dầu khoáng, và petroleum jelly hay còn gọi là petrolatum là các thành phần không nên dùng khi mang thai, bởi vì chúng dễ gây kích ứng cho làn da cực kỳ nhạy cảm của người phụ nữ trong thời gian này. Rất nhiều các sản phẩm mà có gắn cái từ khoáng là tốt, ví dụ như là nước khoáng nè, màu khoáng nè, khoáng chất, đó là những thành phần tốt. Nhưng mà chỉ riêng có dầu khoáng tức là mineral oil là không ổn, cho nên các bạn phải chú ý nhé. Các thành phần mà dầu khoáng này có nguồn gốc từ dầu mỏ, cho nên nó có lẫn nhiều tạp chất độc hại, nhưng mà bởi vì nó có giá thành thấp và rất là dễ để sản xuất, cho nên nó được sử dụng rất là phổ biến trong các sản phẩm mà có chứa thành phần dầu. Ví dụ như là dầu tẩy trang, sữa dưỡng, kem lót, kem nền để trang điểm, má hồng dạng kem, son môi, phấn bóng mắt, dầu dưỡng tóc, vân vân. Nói chung là bất cứ loại mỹ phẩm nào mà có chứa thành phần dầu ở trong đó thì các bạn đều nên kiểm tra xem nó có chứa dầu khoáng, mineral oil, hoặc là petroleum jelly, hoặc là petrolatum hay không. Các thành phần mà Châu sắp kể đây nó sẽ xếp vào nhóm gray zone, tức là khu vực xám. Tức là nó không có rạch ròi trắng đen là nó tốt hay nó xấu, mà là tùy theo cái điều kiện đi kèm mà nó trở nên có gây nguy hiểm đối với sức khỏe của mẹ và bé hay không. Trên bảng thành phần chúng ta thường thấy BHA xuất hiện với tên gọi đầy đủ của nó là salicylic acid. Đây là một thành phần ưu việt được sử dụng trong mỹ phẩm và thuốc điều trị mụn, hoặc là trong các sản phẩm tẩy da chết. Không ai có thể phủ nhận được những công dụng tuyệt vời của salicylic acid BHA cả. Tức là đây là một thành phần không phải là độc hại. Tuy nhiên bạn sẽ cần phải cân nhắc nếu muốn sử dụng nó khi mang thai. Mỹ phẩm phối BHA dưới 2% được cho là an toàn theo các nghiên cứu tại Mỹ. Tuy nhiên, nếu như mà salicylic acid hay là BHA này được sử dụng với nồng độ cao hơn, ví dụ như trong các sản phẩm mà peel da thường có nồng độ BHA trên 5%, hoặc là BHA mà dạng uống qua đường miệng, thì các bạn cần tránh sử dụng nó khi mang thai hoặc cho con bú. Nhiều hãng mỹ phẩm cũng không có ghi rõ nồng độ BHA được phối trong sản phẩm là bao nhiêu. Do đó, nếu như nhà sản xuất có niêm yết rõ nồng độ và bạn thấy rằng cái nồng độ đó nằm trong ngưỡng an toàn, hoặc từ phía nhà sản xuất có thông tin cụ thể là sản phẩm này có thể dùng được cho mẹ bầu hoặc mẹ đang cho con bú, thì các bạn hãy sử dụng. Còn nếu không, đừng nên mạo hiểm. Thành phần này thường xuất hiện trên bảng thành phần với tên đầy đủ của nó là phenoxyethanol hoặc là 2-phenoxyethanol. Thành phần này được sử dụng trong rất nhiều những loại mỹ phẩm khác nhau, từ dưỡng da cho đến make up, cho đến cả các sản phẩm tẩy rửa, các loại khăn giấy tẩy trang hay khăn giấy ướt. Nói chung là đủ thứ các loại sản phẩm với mục đích sát khuẩn và bảo quản. Tuy rằng thành phần phenoxyethanol này là thành phần có nguồn gốc thiên nhiên và an toàn khi dùng với liều lượng cho phép, nhưng có thể bạn sẽ cần phải cân nhắc nếu mà muốn sử dụng nó khi mang thai. Có các nghiên cứu đã chỉ ra những ảnh hưởng tiêu cực của phenoxyethanol đối với trẻ sơ sinh.
Tuy nhiên vẫn cần thêm nhiều nghiên cứu khác để xác thực. Nếu mà phải so sánh giữa cái lợi và cái hại khi sử dụng và không sử dụng chất bảo quản, khiến cho mỹ phẩm bị nhiễm nấm mốc và có thể gây ra nhiều tác hại khôn lường khác, thì hiện nay phenolxetanol vẫn được xếp vào trong nhóm các chất bảo quản an toàn nhất. Và nhiều mỹ phẩm tại Nhật hiện nay vẫn dùng phenolxetanol cho sản phẩm sử dụng cho bà bầu. Tuy nhiên, lời khuyên của Châu ở đây là nếu các bạn buộc phải dùng thì hãy hạn chế dùng ít nhất đến mức có thể. Còn nếu các bạn có thể tránh thì tốt nhất là hãy tránh nó trong giai đoạn mang thai và cho con bú. Nếu các bạn đang cần tìm những loại mỹ phẩm dành cho mẹ bầu không chứa các chất bảo quản như là paraben, phenolxetanol, thì hãy thử tham khảo thương hiệu mỹ phẩm mà Châu đang sử dụng, đó là mỹ phẩm của Dr. SC. Dr. SC có hẳn một bộ sưu tập dành cho mẹ bầu, từ dưỡng da cho đến make up cho đến dưỡng thể, tắm gội. Các mỹ phẩm dành cho mẹ bầu của Dr. SC hoàn toàn không sử dụng các chất bảo quản như là paraben thì đương nhiên là không sử dụng rồi. Ngoài ra phenolxetanol cũng không sử dụng luôn. Các công thức đó chỉ được làm từ các chất bảo quản thiên nhiên hoặc là không sử dụng chất bảo quản. Bên cạnh một số loại tinh dầu có tác dụng rất tốt đối với mẹ bầu thì rất tiếc phải nói rằng có những loại tinh dầu còn gọi là essential oil, dù là thành phần thiên nhiên nhưng mà hoàn toàn không thích hợp để các bạn sử dụng khi mang thai với nồng độ cao, đặc biệt là dùng để xông hơi tinh dầu hoặc là massage tinh dầu. Thì một số loại tinh dầu mà bạn hoàn toàn không nên sử dụng trong suốt thai kỳ bao gồm các loại mà Châu có liệt kê tại đây. Nói chung các loại này thật ra cũng không phải là những loại phổ biến, cho nên có lẽ là chúng ta cũng không cần quá lo lắng. Ngoài ra các bạn cũng có nên lưu ý một cái điểm, đó là tinh dầu và các chiết xuất thiên nhiên được phối trong mỹ phẩm đôi khi lại là hai thứ khác nhau. Cho nên việc sử dụng tinh dầu khi mang thai hay không chỉ phụ thuộc vào loại tinh dầu gì mà còn phụ thuộc vào nồng độ của nó nữa. Cơ bản là các loại tinh dầu mà các bạn vẫn thường nghe, ví dụ như là tinh dầu lavender, tinh dầu cam, tinh dầu bưởi, thì những tinh dầu đó là những loại mà chúng ta có thể sử dụng tốt khi mang thai. Tuy nhiên, để cho chắc chắn các bạn hãy hỏi ý kiến của bác sĩ hoặc các chuyên gia khoa học thật kỹ trước khi quyết định có nên sử dụng tinh dầu làm đẹp khi mang thai hay không nhé. Ok, vậy là các bạn đã cùng Châu chúng ta lướt qua một loạt các thành phần mỹ phẩm có thể gây hại cho sức khỏe của mẹ và bé và chúng ta cần tránh khi mang thai hoặc khi đang cho con bú. Những thành phần mà Châu liệt kê trong clip ngày hôm nay đó là những thành phần phổ biến nhất, tuy nhiên nó không phải là tất cả. Có hàng nghìn những hợp chất hóa học như thế đang được sử dụng trong mỹ phẩm và có thể gây hại cho mẹ và bé. Nếu bạn là một người chú ý đến sức khỏe thì trong cuộc sống hàng ngày chúng ta hãy cố gắng đến mức có thể việc sử dụng các loại mỹ phẩm có thành phần an toàn từ thiên nhiên, cả dưỡng da lẫn trang điểm nhé. Các thành phần an toàn lành tính ở đây không phải chỉ ở nghĩa gọi là nó không gây kích ứng. Chuyện gây kích ứng da chỉ là vấn đề thật ra rất là nhỏ thôi, mà an toàn ở đây phải được hiểu theo nghĩa là nó không chứa các thành phần hóa học gây hại cho cơ thể. Đôi khi sự nổi tiếng của một thương hiệu hay là sự đắt tiền của một sản phẩm hoàn toàn không đồng nghĩa với việc sản phẩm đó sẽ đem lại sự an toàn cho sức khỏe của bạn. Cách duy nhất đó là bạn phải tìm hiểu các kiến thức về mỹ phẩm từ các nguồn đáng tin cậy, học cách làm người tiêu dùng, người mẹ thông thái bằng cách đọc hiểu được bản thành phần mỹ phẩm để có thể bảo vệ bản thân và bảo vệ baby, bảo vệ gia đình của mình. Châu xin chúc các bạn luôn khỏe và xinh đẹp để hoàn thành thiên chức cao cả của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip sắp tới khi mà Châu chia sẻ nhiều hơn về cách đọc bản thành phần mỹ phẩm. Chúc các bạn luôn xinh.